Khi tôi đang ở cữ, chồng tôi đột nhiên qua đời vì tai nạn. Mẹ chồng muốn tiết kiệm tiền sính lễ, đề nghị tôi tái hôn với em chồng. Tôi vội ôm con trai trốn đi ngay trong đêm, vất vả nuôi cậu ấy trưởng thành. Đến khi tôi cuối cùng cũng vượt qua khó khăn, con trai dẫn mẹ chồng về nhà. Mẹ, bà nội già rồi, mẹ phải lo cho bà ấy lúc tuổi già. Tôi tức giận đuổi cả hai ra khỏi nhà. Nhưng không ngờ trong lúc hoảng loạn lại gặp tai nạn 18 năm trước. Xin chào, xin hỏi cô có phải người nhà của cố Thao không? Bên này vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Có người qua đời tại chỗ. Cô có tiện đến xem qua không? Tôi chỉ thấy tối sầm trước mắt. Những lời sau đó trong điện thoại tôi không còn nghe rõ. Đúng lúc này, mẹ chồng trong phòng khách cũng nhận được điện thoại. Bao nhiêu? Anh nói đưa bao nhiêu? Thế tôi qua đó ngay bây giờ. Anh nói thì phải giữ lời đấy. Lời nói kỳ lạ của mẹ chồng làm tôi thấy bất an. Tôi vội vàng chạy theo. Chuyện này liên quan gì đến cô? Cô còn chưa vào hộ khẩu nhà họ Cố chúng tôi. Việc này không phải chuyện của cô. Ở nhà lo cho con đi. Nói xong bà dẫn Cố Diễn tự ý rời khỏi nhà. Mẹ, mọi người đi đâu vậy? Có phải cũng nhận được điện thoại không? Ngoài cửa đã không còn ai. Tiếng khóc của con vang lên không đúng lúc. Dỗ con ngủ xong đã qua 1 tiếng. Ngoài cửa vang lên tiếng nói phấn khích của mẹ chồng và Cố Diễn. Mẹ, 5 vạn đã là nhiều rồi. Không ngờ anh còn mất. Mà vẫn mang về cho nhà mình từng ấy tiền. Anh còn mất đến 4 chữ này làm tôi giật mình. Ra đến phòng khách, hai người đang vui vẻ đếm tiền trong túi giấy. Cô ra đây làm gì? Tôi nói cho cô biết. Số tiền này không liên quan đến cô. Tài xế xe tải đâm chết con trai tôi tại chỗ. 5 vạn này là bù cho bao năm vất vả của tôi. Bà hòa giải với kẻ gây tai nạn rồi. Tôi nhổ vào, kẻ gây tai nạn gì? Nói khó nghe quá. Người ta cũng không muốn ai lại. Bình thường, muốn gặp chuyện. Ra khỏi nhà lành lặn mà lại muốn bị xe đâm. Sao bà có thể tha thứ cho kẻ hại chết anh Thao? Tôi mất một đứa con, nhưng còn đứa khác phải nuôi. Nó chẳng phải cưới vợ, sinh con, nối dõi nhà họ Cố sao? Huống chi còn hai mẹ con cô là gánh nặng. Cô còn dám đến cãi nhau với tôi? Bà là mẹ của anh Thao. Sao bà nói được lời này? Mẹ chồng lườm tôi một cái. Con định mắng thêm gì đó? Cố Diễn vội chạy lên cản tôi. Chị dâu, chị không thể thấy anh tôi mất, mà dám bắt nạt mẹ tôi chứ. Hắn cứ áp sát người tôi. Nhận ra hắn định giở trò, tôi lập tức tát hắn một cái. Đồ vô liêm sỉ, mẹ chồng thấy tôi đánh đứa con cưng, kêu lên rồi lao vào người tôi. Tôi không kịp phản ứng, bị bà tát mấy cái, liên tục vào mặt. Đến đêm khuya, nhìn khuôn mặt ngủ yên của con trai, nhớ lại cảnh bị mẹ chồng và Cố Diễn ức hiếp ban ngày, tôi không khỏi thấy đau lòng và tủi thân. Đúng lúc này, cánh cửa vốn đóng chặt, bỗng từ từ bị đẩy vào một chút. Tôi lớn tiếng quát, nhưng ngoài cửa im lặng như tờ. Biết mẹ chồng giả vờ ngủ, tôi như phát điên lao vào cắn mạnh mặt và cổ Cố Diễn. Dùng hết sức, tiếng hét của hắn cuối cùng khiến mẹ chồng chạy đến ngay. Con lại đi trêu chọc nó làm gì? Mẹ, là nó dụ con. Tôi thật khổ mệnh. Lấy phải cô vợ khắc tinh, hại chết con trai lớn của tôi, giờ còn muốn hại luôn con trai nhỏ. Lý trí cuối cùng của tôi sụp đổ hoàn toàn. Tôi lao vào bếp, rồi cầm lấy con dao. Tôi không sống nữa. Đêm nay cả nhà cùng chết ở đây luôn. Hành động điên cuồng của tôi làm mẹ chồng và Cố Diễn hoảng sợ. Diệp Phương Phương, cô muốn làm gì? Muốn làm gì? Muốn phân chia gia đình, tối nay phải chia rõ. Tôi chặn cả hai trong phòng. A Thao đã mất 5 vạn tiền bồi thường. Tôi và con trai lấy 2 vạn năm, không quá đáng chứ. Mẹ chồng vừa nghe tôi đòi chia nhà chia tiền, lập tức tỏ vẻ hết cả ra. Cô có giỏi thì giết tôi đi. Cô sẽ phải vào tù.
Lúc đó con trai cô không cha không mẹ, không ai chăm. Để nó đi làm ăn mày vậy. Thế bà muốn sao? Đôi mắt tinh danh của bà lão đảo qua đảo lại. Cố Diễn sau này còn phải cưới vợ. 5 vạn này phải để lại cho nó. Cô muốn tiền thì cứ việc lấy nó làm chồng. Chú với cha thì khác gì nhau. Cô sinh thêm cho tôi một đứa cháu. 2 đứa sau này cùng gọi Cố Diễn là cha. Những lời vô liêm sỉ ấy khiến tôi run lên vì tức giận. Cố Diễn lúc này bất ngờ nhếch môi cười lạnh. Nếu không thì cô quỳ xuống thề với tôi. Cam đoan cả đời không tái hôn. Tôi sẽ bảo mẹ trả lại giấy khai sinh của con cô. Nhưng 1 đồng trong nhà cô cũng đừng hòng lấy. Cô sống thế nào với con? Là bản lĩnh của cô. Vì tương lai của 2 mẹ con. Tôi nghiến răng quỳ xuống đất. Từng chữ từng câu chỉ trời thề thốt. Sáng hôm sau, tôi ôm con đứng trước cửa đồn cảnh sát. Dưới chân chỉ có một chiếc túi rách. Bao năm qua anh thao giấu riêng cho tôi chút tiền lẻ. Tổng cộng 502 đồng 3 hào. Cùng một tờ giấy khai sinh của con. Là toàn bộ tài sản của tôi. Từ nay về sau, con sẽ là Diệp Hoan, niềm vui của mẹ. Không chần chừ quá lâu, tôi ôm con chen lên chuyến tàu đi Hồ Thị. Chuyện sau đó con cũng biết rồi. Mẹ trước đây không muốn kể những chuyện tệ hại này. Chỉ mong con tập trung học hành. Lần này con đỗ trường tắp. Coi như không uổng những năm mẹ chịu khổ. Con trai, mẹ cũng có tin vui muốn nói. Có phải mẹ được nhận việc không? Tối qua con lục ngân kéo thấy rồi. Mẹ không học hành nhiều. Người ta trả mẹ được bao nhiêu đâu. Thế thì con đoán sai rồi. Mẹ mấy năm nay vẫn luôn cố gắng tiến bộ. Họ đề nghị mức lương năm 20 vạn. Mẹ, đây là tin mừng lớn lắm. Mẹ thật sự chán ngấy những ngày khổ trước đây. Cộng thêm thưởng nữa, còn hơn 20 vạn. Sau này mẹ sẽ không keo kiệt nữa. Thích gì thì mua nấy. Tôi hào phóng hứa với con trai. Nhưng không để ý ánh mắt trầm ngâm của nó. Sáng hôm sau, tôi sửa soạn để đến công ty mời báo danh. Nhưng Diệp Hoan rời nhà từ sớm. Lại cùng một bóng dáng quen thuộc. Chặn tôi trên con đường đi làm. Hoan Hoan, con và mẹ, bà nội đã lớn tuổi. Đi lại khó khăn, may mà giờ mẹ kiếm được tiền. Sau này mẹ phải lo cho bà nội tuổi già. Người từng mất con trai, đuổi con dâu và cháu ra khỏi nhà. Giờ bị Diệp Hoan dẫn đến trước mặt tôi. Vì tôi kiên quyết không chịu nhượng bộ. Diệp Hoan dẫn mẹ chồng đi nói với từng người qua đường rằng tôi không chịu chăm sóc người lớn tuổi. Trong cơn suy sụp, tôi quay người bỏ chạy khỏi đó. Rồi một tiếng động lớn vang lên. Cả người tôi bị hất văng lên không trung. Khi mở mắt ra, là khuôn mặt bà lão tôi không bao giờ quên. Cố Diễn đứng cạnh bà ta hỏi tôi. Cô muốn quỳ xuống thề thốt, hay lấy tôi làm chồng? Tôi không chút do dự. Giơ con dao trong tay, kê lên cổ bà lão. Hoặc tôi báo cảnh sát, con trai bà mang tội quấy rối. Vào tù ngồi. Hoặc 5 vạn tiền bồi thường của anh thao thuộc về tôi. Diệp Hoan tôi để lại cho bà. Diệp Hoan là ai? Cảm nhận hơi lạnh ở cổ. Bà lão hoảng hốt hét lớn. Cho cô, 5 vạn toàn bộ cho cô. Mang theo tiền bồi thường của anh Thao. Tôi lại lên chuyến tàu xanh đi Hồ Thị. Nhìn cảnh vật lướt qua ngoài cửa sổ. Trong đầu tôi không khỏi nhớ lại những ngày tháng mưu sinh kiếp trước. Lúc đó tôi đến Hồ Thị. Vì học vấn thấp, lại mang theo một đứa bé còn bú sữa. Chỉ tìm được việc rửa bát ở hậu bếp. May mà tôi làm việc chăm chỉ, nhanh nhẹn. Chị chủ thấy tôi đáng thương, dọn một phòng tạp vật cho tôi ở. Cô chịu khó để dành tiền, sau này cho Diệp Hoan đi mẫu giáo. Cô sẽ đỡ vất vả hơn. Nhưng đáng tiếc, tôi không ở đó được lâu. Vì một đêm nọ, chồng chị chủ lén vào phòng tạp vật trong bóng tối. Mỗi lần cô cho con bú trông rất đẹp. Cho tôi thử một chút được không? Tôi nhận lương cuối từ chị chủ rồi rời đi. Không hé lời về lý do ra đi.
Công việc thứ hai, tôi làm lao công ở một nhà hàng chuối. Ông chủ cho phép khi Diệp Hoàn không khóc, tôi được cõng con trên lưng. Ngày Diệp Hoàn sắp tròn 1 tuổi, tôi lần đầu nhận được tiền ba. Đứa bé trên lưng cô, tôi thấy nó từ nhỏ xíu đến giờ lớn thế này. Cầm lấy đi, cô xứng đáng. Tôi xúc động cảm ơn không ngớt. Nhưng không ngờ, tờ 100 đồng ấy suýt cắt đứt con đường của tôi. Đến giờ tan ca, chính là cô ta, tôi tận mắt thấy cô ta cố tình uốn éo trước khách. Một người quét dọn thì có gì mà làm điệu. Nếu không phải cô ta cười với khách, ai từng thấy lao công nhận tiền ba đâu. Sao các người dựng chuyện về tôi? Hừ, lần trước tôi chỉ muốn chạm vào cô. Cô làm ra vẻ như thành nữ dáng trần. Người ta chỉ cho cô 100 đồng. Tôi thấy cô sẵn sàng cởi cả quần. Cô khinh ai chứ? Quản lý nhà hàng để dẹp lời ra tiếng vào. Bảo tôi tự nghỉ để giữ danh tiếng cửa hàng. Mấy tháng nay thấy cô là phụ nữ khó khăn. Tôi cũng cho cô cõng con đi làm. Giờ cô thông cảm cho hoàn cảnh của tôi được không? Quản lý chủ động bù cho tôi 1 tháng lương. Tôi cầm tiền trong tay. Buồn bã cùng Diệp Hoan rời đi không ngoảnh lại. Đời lắm gian nan, nhưng người sống chỉ cần bước tiếp, cố gắng vài năm, tôi cuối cùng cũng tạm ổn định ở Hô Thị. Tôi chưa kịp thở phào, thì Diệp Hoan đã gặp vấn đề. Cô giáo tiểu học của con đột nhiên gọi tôi đến trường một ngày. Diệp Hoan lấy trộm tiền sinh hoạt của bạn. Bị bắt quả tang. Phụ huynh như cô dạy con kiểu gì vậy? Tôi nhìn Diệp Hoan. Con có làm chuyện này không? Tôi mong từ miệng con trai nghe được một lời phủ nhận. Nhưng nó thừa nhận. Họ cười dày con mặc là đồ giả. Giờ thể dục, ai cũng có kem ăn. Chỉ con không có. Lời Diệp Hoan khiến lòng tôi thắt lại. Tôi có thể bị người ta coi thường, nhưng không thể để con trai tôi cũng bị vậy. Để Diệp Hoan sống tốt hơn, tôi hạ mọi điều kiện của bản thân xuống thấp nhất. Nhưng chẳng nhận được sự cảm thông từ con, mà lại những đòi hỏi quá đáng liên tiếp. Như muốn giày hàng hiệu mới nhất, muốn tham gia chạy hè đắt đỏ. Xin lỗi mẹ, mẹ không có nhiều tiền, không tiền thì sinh con làm gì? Giờ nghĩ lại, bản tính vô ơn của Diệp Hoan như ăn sâu vào máu. Tôi co mình vào ghế, chỉ thấy kiếp trước mình thật sự quá thất bại. Tàu đến ga, nhìn Hộ Thị phồn hoa trước mắt. Đôi mắt tôi tràn đầy tham vọng. Sống lại một đời, tôi biết, nền tảng thương mại điện tử lớn nhất trong nước sẽ ra mắt năm sau. Cách mua sắm truyền thống sắp thay đổi. Tôi đăng ký học thiết kế thời trang ở một trường nghề. Chuẩn bị trước mọi thứ. Năm 2003, trang web Tào ra mắt. Khi nhiều người còn đang do dự, tôi và bạn thân nhanh chóng mở một cửa hàng thời trang tự thiết kế. Cậu không thấy dòng tiền ngân hàng. Không biết chúng ta kiếm được bao nhiêu sao? Sao ngày nào cũng trông buồn bã thế? Thực ra tôi chỉ chợt nhớ đến con trai tôi, Diệp Hoan, lúc sống lại kiếp này. Tôi đã rất tức giận, vì ngay trước đó còn bị nó và bà lão hợp sức làm tổn thương. Nên khi tỉnh táo lại ngay lập tức, tôi chọn tiền bồi thường của anh Thao và coi Diệp Hoan như kẻ vô ơn. Nhưng dù sao tôi đã sống với nó 18 năm. Là một người mẹ, tôi khó lòng cắt đứt hoàn toàn đứa con trong tim. Tôi quyết định, khi công việc ổn định, tôi sẽ về thăm nó một lần. Không ngờ ngay khoảnh khắc tôi quyết tâm, một cuộc gọi lạ gọi đến điện thoại tôi. Mẹ, là Diệp Hoan. Con tôi đây mà. Tôi mừng đến rơi nước mắt, nhưng câu nói tiếp theo từ miệng nó lại khiến tôi lạnh buốt như rơi xuống hầm băng. Mẹ xấu, cho tiền, cho tiền. Giọng non nớt vừa học nói của con trai. Tôi thoáng nghe thấy tiếng bà lão. Bảo nó đòi tiền, đòi tiền. Tôi không cảm xúc gì, cúp máy. Hành xáo vô ơn của Diệp Hoan kiếp trước lại hiện lên trong đầu tôi. Bị cố diễn quấy rối, bị mẹ chồng đánh đập, bị ông chủ lợi dụng,
Bị đồng nghiệp tung tin đồn xấu, mọi tủi nhục tôi chịu, cũng không bằng câu nói của Diệp Hoan. Lo cho bà nội tuổi già, khiến tôi tuyệt vọng hơn cả. Sao vậy? Sao mặt cậu khó coi thế? Tôi kể ngắn gọn chuyện vừa rồi cho bạn thân. Mẹ chồng cậu tệ thật đấy. Chồng cậu không còn nữa. Cậu hoàn toàn có thể không quan tâm bà ta. Nhưng nếu bà ta mặt dày kiện tụng, thì tiền trợ cấp cho con trai cậu sẽ thế nào? Tớ nói cậu nghe, tiền trợ cấp phải giữ ở mức vừa phải. Nếu không chỉ làm lợi cho bà lão đó thôi. Thế là vài năm nữa trôi qua. Hôm đó Diệp Hoan gọi cho tôi. Mẹ, đưa con đi được không? Dì đối xử với con chẳng tốt chút nào. Dì đánh con, hành hạ con. Con có nói chuyện này với bà nội và chú chưa? Có, bà nội bảo con chịu đựng. Chú nói cho con đi học là may rồi. Từ khi dì sinh em trai, bà nội đã cắt giảm rất nhiều tiền sinh hoạt và tiền tiêu vặt của con. Những bộ quần áo đẹp, món tráng miệng mới, đồ chơi đủ loại, chẳng còn liên quan gì đến con nữa. Nghe con trai kể lể, mắt tôi thoáng qua một cảm xúc lạ. Sao đứa trẻ này lại quan tâm ăn uống vui chơi thế nhỉ? Giống hệt tính cách kiếp trước của nó. Thỉnh thoảng, những hình ảnh ấm áp giữa tôi và Diệp Hoan kiếp trước hiện lên trong đầu tôi. Tôi quyết định cho Diệp Hoan cơ hội cuối. Mẹ có thể cho con thêm tiền sinh hoạt và tiêu vặt, nhưng con phải đổi bằng thành tích. Cúp máy xong, tôi dồn hết tâm sức vào cửa hàng online. Gần cuối năm, Diệp Hoan lại liên lạc với tôi. Nó gửi tôi ảnh bảng điểm cuối kỳ. Mỗi môn đều đạt điểm tối đa. Vừa nhìn ảnh của Diệp Hoan, tôi đã biết là ảnh chỉnh sửa. Tôi thẳng thắn vạch trần lời nói dối của nó. Không chat im lặng rất lâu không hồi âm. Khi tôi tưởng nó xấu hổ không nói nên lời, điện thoại tôi lại reo lên. Mày là đồ tệ hại, cho mày mặt mũi rồi đấy. Tôi chưa bao giờ nghĩ sẽ có ngày tôi bị người ta dùng lời lẽ khó nghe mắng chửi. Mà người đó lại là đứa con tôi mang nặng đẻ đau 10 tháng. Tôi lặng lẽ cúp máy, quyết tâm cắt đứt hoàn toàn quan hệ mẹ con với nó. Công ty dần đi lên ổn định. Diệp Hoan không làm phiền. Dù mọi thứ có vẻ trọn vẹn, nhưng trong lòng tôi luôn thấy thiếu điều gì đó. Tôi nghĩ mãi không ra. Cho đến hôm đó, lại có một cuộc gọi từ xa. Cô định làm khổ nhà họ Cố chúng tôi đến bao giờ? Hồi đó nói rõ lấy 3 vạn rồi đi. Bao năm qua rồi, cô vẫn gây rắc rối cho con trai và con dâu tôi. Tôi làm khổ các người thế nào? Bà nói rõ cho tôi xem. Con trai cô từ nhỏ đã nghịch ngợm. Lần này lại gây chuyện. Lấy trộm tiền của bạn ở trường. Nhà chúng tôi, danh tiếng bị con trai cô làm xấu đi. Khiến con trai và con dâu tôi mất việc. Tôi biết công ty cô lớn mạnh. Sắp xếp cho anh Diễn và vợ nó 2 vị trí nhẹ nhàng thôi. Lương tháng vài vạn tùy ý là được. Không thì tôi sẽ đánh con trai cô mỗi ngày. Con trai tôi chẳng phải cháu bà sao? Nó chỉ là một kẻ mang họa. Sinh ra đã khiến cha mất. Giờ lại hại con trai tôi. Cô mau dẫn nó đi đi. Tôi chẳng muốn dây dưa thêm với bà lão này. Không do dự cúp máy. Lại qua một thời gian yên bình, Diệp Hoan bất ngờ xuất hiện trước mặt tôi. Đứa trẻ ở cửa nhiều ngày. Đổi cũng không đi. Tôi sợ để lâu sẽ xảy ra chuyện. Tôi nhìn kỹ đứa con mà 12 năm rồi chưa gặp. Con tìm đến đây bằng cách nào? Thái độ lạnh lùng từ trên cao của tôi lúc này. Chắc không phải cảnh mẹ con ôm nhau khóc mà Diệp Hoan tưởng tượng bấy lâu. Nó có vẻ hoảng hốt. Mẹ tha thứ cho con được không? Mẹ nhìn con đi, người con đầy vết thương do họ đánh. Suy nghĩ một lúc, tôi nhẹ nhàng nói với bảo vệ bên cạnh. Vậy giúp đứa trẻ này báo cảnh sát đi. Không được báo cảnh sát. Nếu 2 người kia bị bắt, con mới có cơ hội lo cho bà nội tuổi già chứ. Con không dám báo cảnh sát. Có phải vì những vết thương đó do chính con tự tạo ra không? Diệp Hoan 12 tuổi chẳng có chút mưu mẹo. Sau khi tôi vạch trần ý đồ, mặt nó lập tức đỏ bừng.
Tôi thở dài, nhìn chằm chằm vào Diệp Hoan. Con mới 12 tuổi, làm sao một mình tìm đến mẹ chính xác thế này? Chuyện này đã đầy sơ hở. Người đứng sau sai khiến con nghĩ gì? Chính con cũng hiểu rõ. Về nói với bà nội con, tài sản của mẹ phần lớn không đứng tên mẹ. Dù có cũng đã lập di chúc từ lâu. Tiền sinh hoạt của con sẽ không đổi. Dù có kiện tụng, kết quả cũng vậy thôi, con đi đi. Tôi vẫy tay bảo, bảo vệ đưa Diệp Hoan đi. Kiếp này tôi không muốn gặp lại ai từ nhà họ Cố. Tôi lạnh lùng nhìn bóng lưng con trai, biến mất khỏi tầm mắt tôi. Nhưng chẳng bao lâu sau, bảo vệ đưa nó ra ngoài vội vã chạy vào. Sếp, thằng bé vừa chạy gần kho, bị xe tải mất kiểm soát đâm bay ngay tại chỗ. Tôi tái mặt chạy đến bệnh viện. Bác sĩ nói với tôi một loạt nguy cơ. Đầu tôi chỉ còn trống rỗng. Tôi run rẩy tay, ký vào giấy đồng ý phẫu thuật cấp cứu. Ngồi ngoài hành lang suốt một đêm. A Thao bị xe tải đâm chết ngay tức khắc. Kiếp trước tôi cũng nhờ xe tải mới có cơ hội sống lại lần nữa. Giờ đến Diệp Hoan cũng không thoát khỏi xe tải. Đầu tôi không ngừng nhớ về kiếp trước và kiếp này. Chẳng phân biệt nổi là của báo hay vòng luân hồi. Tự vấn lòng. Dù tôi có trách Diệp Hoan đến đâu, cũng không bao giờ muốn nó mất mạng trước mặt tôi. May mắn là qua một đêm cấp cứu, nó cuối cùng cũng tỉnh lại. Mẹ đã trở lại từ lâu rồi đúng không? Câu nói bất ngờ này khiến tim tôi đập thình thịch. Nhìn kỹ vào mắt nó, giống hệt ánh mắt nhìn tôi kiếp trước. Con bị va chạm đến ngớ ngẩn rồi sao? Mẹ không hiểu ý con. Tôi quay mặt đi, tránh ánh nhìn của nó. Nhìn về phía tôi, nó vẫn tiếp tục hỏi. Từ đầu, mọi thứ đã khác rồi. Mẹ chắc chắn đã trở lại từ lâu. Thấy tôi định phủ nhận tiếp, nó bất ngờ nói 3 chữ. Xin lỗi mẹ. Tay tôi bất giác siết chặt, ký ức 2 kiếp trong đầu tôi đan xen. Con chắc đã làm mẹ tổn thương rất nhiều. Nên kiếp này khi mẹ mở mắt, điều đầu tiên mẹ làm là từ bỏ con. Giờ con mới biết mình sai lớn thế nào. Mẹ có thể tha thứ cho con không? Giọng con trai dè dặt mang theo chút thăm dò. Nghe đến đây, tôi không chút do dự, quyết liệt bước ra ngoài. Không thể, con tự lo lấy thân mình đi. Điều duy nhất mẹ có thể làm là trả toàn bộ chi phí nằm viện cho con. Dù sao tỉnh lại là con của 18 tuổi. Là người trưởng thành, con nên chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Có lẽ nó thật sự đã hối cải. Sau đó Diệp Hoan hoàn toàn biến mất khỏi thế giới của tôi. Không bao giờ xuất hiện nữa.